with the Sangha of your great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thần thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhật thiết chúng sinh, tịnh duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, dục chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sananto Suchedo Ye Alahadi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tarakta Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yuan jie ru lai chen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tuyên Hóa, kính thưa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ rang rẩn,各位僧人，各位善知识，阿弥陀佛。Ngày hôm nay là ngày tháng 2, mùng thứ 9 của tháng 2, 2015. Là ngày Sinh nhật cuối cùng của cái năm cũ. Tuần sau là năm mới rồi, năm Dê. Thành ra chúng ta giảng cái giảng pháp lần cuối của năm, và tuần sau mình sẽ nghỉ 2 tuần để có triển lãm xá lợi. So this is the last Sunday of the Dharma lecture for the lunar year, and next week is a lunar new year, which will take a break for 2 weeks, 2 Sundays, because we have the Shira exhibition. All right. Thank you all for coming. I know you're busy. Cảm ơn quý vị đã tới tham dự. Tôi biết trời giờ rất là bận rộn. It's very hard for people to be able to spare the time and make the effort to come to the temple. It's very good. Rất là khó, rất là hiếm khó mà quý vị có thể sẵn sàng hy sinh thời giờ của mình và bỏ cái công lao mà lái xe tới chùa, đi đến chùa để mà nghe kinh, là chuyện rất là quý hóa. Okay, it's because of you that we're able to continue our lectures. Vì có sự hiện diện quý vị thì mới có cái duyên để mà giảng kinh cho đời sau nghe. We are continuing with the Heart Sutra explanation.
đang tiếp tục giảng cái tâm kinh, là một cái kinh rất là nổi tiếng và rất là thịnh hành, rất thông dụng trong Phật giáo. We are continuing to lecture on the Heart Sutra, one of the most popular, the most widely used and misunderstood Dharma in Mahayana. Last year, 2014, năm 2014 vừa rồi, we were in the midst of explaining slide number 66. Năm vừa rồi mình đang giảng lưng chừng chỉ cái số tấm 66, cái hết thì giờ phải vào cái Phật thất, cái thiền thất. Bây giờ mình tiếp tục giảng cho nó xong cái này. Cảm ơn cậu. So now we try to finish slide number 66 here. Okay. All right. We talked about the mark of emptiness. Lần trước mình nói về cái không tướng là cái gì? The mark of emptiness basically all the marks, all the things you can perceive. Đại khái nói là cái tướng là tất cả những cái gì mà quý vị có thể thấy được. Những cái gì mà giác quan quý vị nó thâu thập được gọi là tướng. So as a reminder, the marks are the things that your sense organs are able to register. That's why they call marks. That means you can see the sound. Quý vị có nghĩa là quý vị thấy được cái âm thanh, nghe được âm thanh. You can see the form. Quý vị thấy được cái sắc, okay, cái hình tướng, hình dáng. You can taste the flavor. Quý vị nếm được cái mùi vị. The flavor. Bữa nay trưa là món gì ha? Today we ate some noodle soup. Ăn gì ha? Cô Kim Điền bận rộn quá, cô không có thì giờ ăn trưa luôn nữa. Kim Điền is so busy nowadays that she has no time for lunch. She only has time to come to transcribe the lecture and then she hurries back. Cô bận rộn đồn, cô chỉ có thì giờ tới đây là hy sinh tới đây để mà ghi chép cái kinh thôi, xong lập lập chạy về lại. Thế là cái này là thành ra không ăn trưa được, thành ra không có thì giờ ăn trưa. Có mình đi ăn cơm trưa chứ cổ bơi về bơi theo không? Hả? Did we save some food for her? Có bò bía as well. All right. Thành những cái gì á, nó có cái tướng đó là gọi là để giả hết. Những cái gì quý vị thấy được á, sự thật nó là giả. Tại sao vậy? Tại nó xuất gốc, nó vốn của những cái gì có tướng đó là nó đều là không. Nó từ cái hư không bỗng nhiên nó hiền ra, vì nhân duyên nó tạo ra. Chẳng hạn như cái cây bỗng nhiên nó không có, bỗng nhiên không có cái cây, bỗng nhiên cây nó mọc lên như vậy. Gọi là tự động nó hiền ra, mới gọi là cái tướng. Thì cái tướng đó nó xuất gốc từ cái hư không, thì mới gọi là đồ giả. So in essence, all that has marks is false. It's so-called false because just like a tree appears out, sprouts from the ground for apparently no reason, and that's why all marks are called false. Okay? Tại cái giáo lý nhà Phật á, mình gọi là nhà không, cửa không vì vậy. Tại vì tất cả nó quý vị thấy được á, người ta coi người phàm phu coi là sự thật á, coi là cái thực tế của mình á, thiệt ra đó cái bản tính của nó đó là nó không, nó từ không nó tới, rồi khi nó chết á, như cái thân mình á, nó trở về lại cát bụi, nó thành cát bụi, trở về lại hư không. So it's the same. So this is the essence of Buddhism, where we learn that everything originates from emptiness and eventually returns to dust and to emptiness. Okay? Any questions about that? Ai thắc mắc gì không? By the way, the online people, you should have
you should download the latest PDF file, which is updated the PDF file today. Trên mạng chúng ta có cái file mới mà thầy mới sửa trưa hôm nay. Okay, so thành tất cả mà quý vị thấy được nó đều là giả. So again, as a reminder, everything that has mark, anything that has mark is called false. Nhớ như vậy. What does it mean false? Giả nghĩa là sao? Giả là nó chỉ tạm thời thôi. False means it's only temporary. Therefore, should not be attached to it. Thành quý vị không nên quá chấp trước. Okay? Even your son is false. Nhưng đứa con trai mình nó cũng là giả luôn nữa. Tại sao vậy? Tại sao con trai mình là giả? Tại vì nó cũng nó lớn rồi, bây giờ nó làm quấy làm phiền mà đủ thứ. Lúc nó lớn rồi nó sẽ bỏ mình, nó đi cưới vợ. Right now, your son is such a burden. But when they grow older, they will leave you, and then they get married, and then they just like you, they will disappear from this earth too. Rồi cuối cùng trong với thời gian này nó cũng như mình trở thành cát bụi hết. Bởi vậy cái đó là không nên quá chấp trước. That's why we should not be attached to the marks, and chúng ta không nên chấp tướng quá. But this is the nature of our delusions. Thành cái sự mê muội chúng ta chỗ đó ở chỗ chúng ta chấp tướng. This is why the Buddhists call it attaching to marks is the general nature of our delusions. Any questions? Ai thắc mắc gì về chuyện đó không? I know everyone is busy now thinking about the New Year's preparation. Thầy cũng biết là ai cũng đang ngồi đây nhưng đều có tâm đang sân lo làm sao mà sửa soạn cho năm mới, chuẩn bị năm mới. And that's what you worry about. I see you attaching the mark of New Year's. Thầy chứng minh cho quý vị thấy là quý vị đang chấp tướng về cái năm mới. Okay, there's no such thing. Cái đó là đều giả hết. Năm mới sẽ đến tuần sau, next week, the New Year will come and then it will be gone. Và nó sẽ đến thứ năm tuần sau là ngày là mùng 1 Tết, xong rồi nó sẽ chết, nó sẽ biến mất. Okay, that's what is meant by temporary, what is meant by false. Bởi vậy ý nghĩa đó là nó chỉ tạm bợ và nó chỉ giả thôi, nó giả tạo thôi. Just think about it. We are so attached to the New Year's that we make a big deal out of it. Quý vị thấy không? Chúng ta chấp tướng, thành ra chuẩn bị khổ sở để cho mùng 1 Tết, khổ sở chuẩn bị với sở nấu bánh tét, nấu bánh chưng. We cook and prepare meals. The Asians have these sticky rice cakes that takes about 12 hours, 14 hours to cook. Cái bánh tét bánh chưng tốn bao nhiêu mới nấu xong hả thân hương? 14 tiếng không? At least 10, 12, 14 hours, right? Hả Kim Điền such a great cook. Hả? What? Nguyên ngày là 24 hours hả? 24 hours, cả 24 tiếng phải không con Ngân? Cái bà này chỉ gì đó tới chùa mới nấu ở nhà. Okay, thành ra so that's right there is the proof, a concrete proof of how we attach to things that we call Tết. Thì quý vị thấy rõ ràng mình chấp tướng về cái chấp tướng dễ sợ, mình chấp vào cái Tết. Thực ra Tết là một cái ngày thôi. In fact, Lunar New Year's Eve and day is just one more day out of the year. What is the big deal? And yet we attach big deals to it. Quý vị thấy ngày mùng 1, ngày mùng 2 nó cũng là một ngày trong năm thôi. Bỗng nhiên mình làm rầm rộ ngày Tết. Okay, but make sure you come next week and get the fortune from Master Xian Chu's fortune tree. Nhưng đều có gì đi nữa, mình đã mình vốn đã chấp tướng rồi đó, đã chấp trước rồi, đã vui chơi Tết rồi, thì tuần sau nhớ tới chùa mà lấy hái lộc với là lấy cái hả? Lấy DC, lấy get the red envelopes and then
And then, of course, this year's lì will be, hopefully will bring you fortune. Năm nay chắc tới lì xì có thể đem lợi tức rất lớn. Những cái cô bạn người nghe là mừng vậy, sợ mắt mở thao láo ngay lập tức. Rồi you know, hears about big benefits, major financial gains this year. She says, I'm coming. Năm nay, this year, năm nay mình sẽ lì xì rất là nhiều. Năm nay là lì xì rất là nhiều, don't worry. Xong rồi tới nhớ hái cái bói nữa, cái bói thầy hiền trì thầy nói chắc chắn là có linh cảm, rất là linh. And Master Hsien Chu says that this fortune tree that he's preparing for New Year's is very, very efficacious. The Venerable Hsien Chu says this is come specially all the way thousands of miles from Vietnam. And the way you do it, make sure you do this right. Cái phải nhớ cái pháp nó rõ ràng lắm. I mean, you have to go in front of Quan Yin Sa Chiếu, bảo tới Quan Yin Sa Chiếu, tới Đức Pháp là Ngài Quan Âm, đảnh lễ cái tượng Quan Âm 3 lại, xong rồi khấn, and then you ask the question, and then you get the fortune. Nên quý vị mà bao nhiêu người có quyền lấy được bao nhiêu, hỏi được mấy lần thưa thầy? I'm asked how many times can you ask for how many times can you get a fortune? Đầu năm nên lấy mấy lần hả thầy? Chứ phải nói trước chứ mấy cái bà ngồi bên này bà sẽ tới bà dành hết á, sau còn ngân đi một cái là hết một nửa rồi. Ngồi Yin's family, if they come, cái cô, cái gia đình cô Quảng Ngân tới một cái là mất một nửa rồi, cái bà Thân Hương tới một cái là mất một nửa rồi, không ai còn gì hết đó. And see if thằng người đừng câu thôi hả? Khấn một lần thôi, năm sau đợi năm sau mới khấn thứ nhì hả? So I ask you, especially you Chinese people, do not be greedy. The Vietnamese are never greedy. Tôi nói cho quý vị, những cái người Hoa đó không nên tham lam, chứ người Việt Nam không có tham lam đâu. Tới khấn là khấn được một lần thôi. You only ask one question at a time, okay? And come back the following year. Từ năm nay ngồi về phải suy nghĩ là cái gì muốn khấn, muốn hỏi cái gì một lần thôi. Con đừng có dụ, nói người ta trở lại ngày hôm sau hết một cái mình mang tiếng con ơi. Thấy chưa? Bây giờ cô mắc mời thô láo. Không. Vái Quan Âm. So the instruction is very clear. Again, you do 3 bows or 3 half bows to One Yin Bodhisattva, and then you put your hands together and you pray One Yin Bodhisattva. I pose a question to One Yin. Okay, you Chinese people pay attention. And then you draw one of them, just one envelope. Rút một cái thôi, đừng có rút nhiều cái quá. Okay. Okay, is it clear? Ai thắc mắc về chuyện này không? Okay, cái bà từ xa đến, trễ quá, tuần sau là giờ đó là không, tuần sau là hết thăm. Okay.
By the way, it's only in Vietnamese. Nói cái gì biết, cái này chỉ có tiếng Việt mới có thôi. So what happened is, what if people who do not speak Vietnamese, những người mà đọc tiếng Việt hoặc là không đọc được tiếng Việt thì sao? Những người không đọc tiếng Việt làm sao bây giờ? So what happened to the people who cannot read Vietnamese? Huh? If the people don't read Vietnamese, it's not efficacious at all. Những cái người mà đọc tiếng Việt không được á, là không có linh gì hết á. Okay? Nó của Việt thôi. And only Vietnamese people. Thì bởi vậy thành ra mình không có ai đọc tiếng Anh hết á, thành ra chỉ người Việt mới xài được thôi. Mà để cái đâu, của một cây là khác cây. Mà để khác cây. Okay, and there is another tree. Okay, this is one yin dharma. Another tree will be bilingual. Okay, so you Chinese and English speaking people or Spanish speaking people use the second tree. Okay, phải để cái bảng nào không? Okay. Okay, được chưa? Any questions? Rồi mình có làm đồ ăn năm sau cái gì đó. Đầu năm mình có làm triển lãm, mình có làm nấu đồ ăn không? I'm asking, is there any food on the exhibition? During the exhibition? Khuyến nhật cuối cùng ấy, hả? Cái gì đó, khuyến nhật cuối cùng mình làm đồ ăn đi ha. That's give them food on the second Sunday hả? Còn tuần cái nhật đầu mình nghỉ tà để khoan nào. Okay. All right. Is it good? Okay, thành ra cô Kim Điền, cô được nghỉ được 2 tuần để cô. Now Kim Điền so happy that she doesn't have to come and transcribe for 2 weeks. Okay. Thành nó giả, tại nó có tướng, mới là giả. Là những cái gì mà ở ngoài giả, tại vì nó hiện ra xong nó biến mất. Okay. And therefore, thành người nhà Phật mới nói là những cái gì mà nó chân thật á, cái thật á, nó không có tướng. So the Buddha then explains to us confused that whatever is true has no marks. Okay? Thì cái Phật tính quý vị là thật, thành nó không có tướng. So your Buddha nature is true. That's why it has no marks. Okay? But however, your true nature also contains emptiness. That's why, in other words, your true nature also contains all the marks. Thành ra, nhưng ngược lại, cái Phật tính đó cũng là bao gồm luôn cái không. Nhớ cái không nó xuất gốc của tất cả những cái tướng. Nhớ không? Cái tướng nó từ cái không ra. Thì cái Phật tính nó cũng bao gồm cái không. Thành nói cách khác là Phật tính cũng có luôn cái tướng luôn nữa, chứ mà không có tướng đâu. So what happened is that the Buddha nature also contains all marks. So why so confusing? Tại sao mà nhức đầu như vậy? Thực ra không nhức đầu đâu. It's very simple. Biết cái nghĩa là sao? Có nghĩa là nó vừa có tướng và nó vừa không có tướng cùng một lúc luôn. Nó Đại Phật dạy như vậy, có Đạo Phật mới có dạy như vậy thôi. And this is only in Buddhism where you learn that it has both marks, it has no marks at the same time. Nó vừa có, nó vừa không luôn. Nghĩa là sao? What does it mean? Giống như cái bàn tay mình vậy đó. Just like your hand, it has two sides, upside and the back side. Okay? Bàn tay mình có mặt phải với mặt trái. Thì cái kia cũng vậy, cái không và cái có, hai cái nó cùng một lúc luôn. Nó giống như vậy thôi, chả khác gì đó. So it's just the same thing. The true nature has both the front and the back. The front being the marks and the back being the lack of marks. That's all. Đừng có cần hiểu. There's no need to understand. Cái này không phải để cái gì để mà hiểu. There's no way for you to understand. Không cách nào cái hiểu được hết đó. Okay? No way. Không cách nào mà hiểu nổi. So how do you why do you keep on coming up like this? Huh? Oh, I see. Okay.
You're right. Okay, I should have done that. Okay, my mistake. Sorry. Cái program này mới thiền thất thành nó cứ lên hoài. Thành ra thầy phải tắt nó là xong. Okay. Sorry about that. Thank you. Okay. Thành ra sao bây giờ? Thành ra cái nghĩa là sao? Cái câu hỏi là gì? So, thì kiến tánh là cái gì? So what happens lúc mình kiến tánh mình thấy vừa có vừa không nữa. Tức nghĩa lúc mà quý vị giác ngộ đó, vừa thấy có vừa thấy không. Ok? Thầy nhắc lại, không cần hiểu, nghe để mà biết. Today, those you are here, don't try to understand. Just listen to it and register. That's all. Register in your eighth consciousness. Chỉ nghe và để dành nó trong cái óc của quý vị là đủ rồi. Đừng có cần hiểu. Okay? Is that clear? And I will go into your eighth consciousness later. Rồi lát nữa thầy sẽ giảng thêm về cái bát thức của quý vị. Okay? So this is when you the truth, the Buddhist when you enlighten, you know the truth. And lúc quý vị giác ngộ, quý vị sẽ hiểu được cái chân thật là cái gì? Chân thật là nó vừa có và nó vừa không. So the truth, the true emptiness is that when you realize it's empty, and at the same time it is empty of all marks, and at the same time it's full of all the marks. That's the true. That's the true mark. It's called the primary meaning of emptiness. Cái đó mới gọi là đệ nhất nghĩa không, có gọi là chân tướng. Okay? Just memorize it. Nhiều khi mình nghe chỉ cần nghe chỉ nhớ thôi chứ không cần hiểu. Cái này không phải cái chuyện để mà hiểu. It's not something that you're supposed to understand. Chỉ nghe cho biết thôi. Just hear about it, listen, hear, be aware of it, and that's all. And leave it at that. Chỉ cần làm như đủ rồi, đừng có suy nghĩ hết. Okay? Relax. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, now moving on to slide number 67. Bây giờ tới cái tấm 67. And by the way, you hear about that the primary meaning of emptiness, ý con, nghe gọi là đệ nhất nghĩa không, là ý nghĩa như vậy đó. And that have different names for it. Thì chỉ là cái đó là cái sự chân thật đầu tiên. Cái sự thật đầu tiên mà quý vị phải biết, mà tột cao nhất quý vị phải biết. Okay? Là nó vừa không, nó vừa có cùng một lúc luôn. So this primary emptiness, primary meaning emptiness, it means that it's both empty and not empty at the same time. That's all it means. Okay? Chỉ nhớ như vậy đủ rồi. So như vậy nghĩa là sao? I'll give you a small tip. Thầy cho quý vị một cái mánh này nè. Okay. If you hear a Dharma master trying to explain to you what it means, the true mark or the primary meaning emptiness, nếu thầy mách quý vị một cái lẻo này nè. Nếu như quý vị nghe một cái vị pháp sư mà ngồi cố ý giảng, quý vị biết á, là cái chân tướng với là cái định nghĩa nhất không á, là cái vị nói là cái người nào không hiểu đó. He's talking nonsense. You cannot explain. Không cách nào mà giảng cái vị được để hiểu được hết đó. Okay? Quý vị phải tự hiểu lấy cái giác ngộ là quý vị phải tự giác ngộ mới thấy được thôi, chứ không ai giảng cái gì hiểu được. Enlightenment is a personal experience. You cannot explain it. Okay? Cái người mà cố gắng giảng cái này là cái người chưa hiểu. So those who don't understand are those who try to explain this concept are the ones who don't understand yet. That's all. Okay? It's nonsense. They only explain nonsense. They speak nonsense. Họ mà cố ý giảng nghĩa là họ không hiểu cái gì hết á. Okay, tấm 67, slide number 67. Về cái tấm sau tiếp theo. Moving on. So the sutra text says, trong kinh nói là when he crossed beyond all suffering and difficulty,
Kinh nói, cơm kinh cái phần đó nói là đồ nhất thiết khổ ách. So there are two concepts here, suffering and difficulty. Cái khổ ách là cái gì? Khổ là tại vì mình chấp trước về những cái sắc pháp. This is the definition. Listen carefully. This is very important. Cái khổ là tại vì mình chấp trước vào cái sắc pháp, và cái ách là cái khó khăn là nó xuất gốc từ những cái tâm pháp. Okay? Suffering is caused by attachment to form dharmas, while difficulty arises from mind dharmas. Okay? Hai cái nó khác nhau. They're two different things. Why is there suffering? Why is there difficulty? Tại sao có khổ mà tại sao có cái khó? Okay? When people say, I suffer so much. Tại sao người ta nói tại sao mà khổ như vậy? Hoặc another person say, tại sao mà khó như vậy? And then someone might say, why is so difficult? Khổ với khó nó khác nhau chỗ nào? What is the difference between suffering and difficulty? Okay? Suffering. Suffering is because we attach to 11 form dharmas. Cái khổ đó, đây mình qua tấm 68 rồi. Now please move on. We have to skip forward a little bit to slide number 68. Suffering is the attachment to 11 form dharmas. Nhớ nhắc lại, cái khổ đó, tấm 68 đó, cái khổ đó là vì mình chấp trước vào 11 cái sắc pháp. Sắc pháp là cái gì? Mình chấp trước vào cái gì? So what are we attached about? We are attached to the 5 organs. Mình chấp vào cái ngũ căn, nghĩa là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân. So the 5 organs are the eyes, the ears, the nose, the tongue, and the body. Those are the five organs. Ngũ căn là đó. Okay, mình chấp vào cái ngũ căn. So we attach to the 5 sense organs. Meaning what? Nghĩa là sao? And then we also attach to the 5 dusts. Và thêm nữa mình chấp trước vào cái ngũ trần. The dusts are the eyes seeing the forms. Trần có nghĩa là cái bụi, là con mắt nó thấy cái sắc, cái mũi nó thấy cái tai nó nghe cái âm thanh, cái mũi nó ngửi cái hương vị, cái mùi. Okay? So the ears hear the sounds, the nose smells the smells, the tongue tastes flavors. Cái lưỡi thì đi nếm được cái mùi vị. And the body senses the objects of touch. Cái thân thì nó cảm giác được, cảm xúc được những cái vật. What's object of touch in Vietnamese? Xúc giác hả? Hả? Những cái vật xúc giác. Okay, the things that the object of touch. Không phải. Yeah, okay. Okay, thank you. Object of touch, mình những cái vật mà đụng chạm. Vật mình có thể đụng chạm được. Object of touch gọi là trần. Okay? And then finally 11 is a dharma pertaining to form. Và cái 11 á là những cái pháp mà nó về sắc. Nghĩa là sao? Là những cái hình bóng của những cái sắc. Nghĩa là sao? What does it mean shadows?
This is important. So, bây giờ nói quý vị nghe. Let me explain to you. Okay. We attach to the eyes. Thứ nhất, quý vị chấp vào con mắt. See, we very attached to our eyes. We are dependent on our eyes. Quý vị thấy mình phải chấp vào con mắt của mình chứ, tại mình đọc rất là nhiều, đúng không? Mình đọc sách này, mình coi TV này, we read books, we watch TV, we read road sign, mình nhìn thấy những cái bảng lưu thông, đúng không? Tại mình rất chấp trước vào con mắt. We are very attached to our eyes, aren't we? Người Nhật Bản thì mắc contact lens vào, mắt xanh cho nó đẹp. And the Japanese girls, young girls nowadays wear blue contact lens so that their eyes are blue. Look blue. Okay? Họ mang những cái contact lens thì mắt nó bụi như nó đổi màu. Okay? They're very attached to eyes. So mình chú trọng cái mắt, mình kẻ lông mi, look. Okay? And so that's the attachment to the eyes. Okay? And then the eyes, because of the presence of the functioning of the eyes, vì con mắt mình nó hoạt động, thành ra mình là chấp vào những cái gì nó thấy. And because the eyes are functioning, therefore you attach to what the eyes perceive, the forms. Okay? I'm told that when men are attached to black cars, black sports car, thì nghe nói người đàn ông á thì rất thích cái xe xì bò mà màu đen. Okay? Is that true? There's no man. Is any man left here? A black sports car? Okay. Before leaving the home life, can I tell you what kind of cars I have? Thầy có thể nói quý vị biết cái xe mà thầy lái trước khi mà thầy xuất gia là gì không? A black two-door Mercedes. Lúc đó là thầy 39 tuổi là lái chiếc xe Mercedes 2 cửa màu đen. It's probably some truth. Nó có một cái sự liên quan gì đó. Okay. Đàn ông thích màu xe xì bò màu đen. Thầy nghe nói như vậy, ta nói là đa số nhiều người đàn ông thích xe xì bò màu đen. They like, men like black sports car. Okay? What do you think women like? Quý vị nghĩ phụ nữ thích cái loại xe gì hả Kim Điền? I'm sorry to call her name constantly because only 2 or 3 people left. Thầy xin lỗi, thầy gọi có 1-2 người, tại sao vậy? Bữa nay có 1-2 người tới. I'm so sorry. I'm so glad you're here to online people or people in the future. Okay? Everyone, I don't know what happened. They may be too busy going shopping or something. Chắc chắn ngày hôm nay ai cũng tới chợ để mà mua đồ, mua bánh kẹo này nọ. Thành không ai thì giờ tới chùa nghe giảng kinh. No one has time to come to the temple today. You're too busy going shopping. Phải đi sắm sửa. So what are women you think attached to? Thầy hỏi quý vị, những người có mặt ở đây, phụ nữ có mặt ở đây, quý vị nghĩ người phụ nữ là thích loại xe loại gì? Gray, silver, xe màu xám, gray what? Gray Camrys, cái xe Camry màu xám, màu gì đó, màu xám phải không? Silver, màu bạc. The two, hiện chùa mình có 2 chiếc xe Camry màu bạc luôn nữa. 2 silver Camrys, actually 3 silver cars out there. No, only 2. The other one left already. Cái người kia người ta bỏ tới đi rồi. Okay, phải đi chợ rồi. Silver color is the most long lasting. It's so true, but it's not true. Quý vị biết không? Người phụ nữ biết thích màu gì không? I'm told that women like this particular, màu trắng. Someone said màu trắng, said white, said not quite. Quý vị nghĩ màu gì? Red, màu đỏ. Phụ nữ thích màu đỏ. I'm told that quite a few
few women like the red SUVs. Người phụ nữ thích cái xe SUV màu đỏ. Yeah, blood color, màu đỏ chét của máu. Okay. So you see, it's an attachment to form. Các vị thấy không? Mình chấp vào những cái sắc, sắc trần, gọi là sắc trần. So we attach to the form dust, so-called form dust. Okay. And you see, because you attach to the gray, the silver Camry, that vì cái vị thích cái màu xe màu xám đó, màu bạc, màu gì đó, màu bạc cái gì, nên cái vị khổ sở. That's why you have to wash it. Nên cái vị phải đi rửa xe hoài nè. Cực khổ như vậy. So my van is also silver, so therefore, you know, I have to keep it clean. Cái xe nó màu bạc đẹp như vậy, mình phải để cho nó rửa cho nó sạch. It's a lot of hassle. Như thiệt ra có người nói vì cái màu bạc là nó ít khi mình cần rửa xe như những màu khác, nhưng màu trắng thì rửa nhiều hơn. For example, white collar, it takes you have to wash it more often, right? Absolutely. Màu trắng, màu đen. I mean, the white and the black one, by the way, you don't realize the black one also gets dirty very fast. Màu đen nó cũng mau dơ, dễ sợ lắm. Yeah, it gets dirty so quickly, black and white. Okay. The ears are attached to the sound dust. Cái lỗ tai á, thì chấp vào những cái âm thanh, cái thanh trần. What kind of form attachment, what kind of sound attachment are you particularly attached to? Chẳng hạn như đại đa số chúng ta đó, chấp vào cái loại thanh trần nào? Praises and criticism. Mình rất chấp trước vào. People say music, but it's not true. Nhiều người nói với thầy là cái âm nhạc. I disagree. Okay? Người ta nói đa số ai cũng thích âm nhạc. I say not as attached, much more attached to, even more than music. Chúng ta không phải chấp trước vào âm nhạc đâu. Chúng ta đại chấp trước vào cái lời khen hoặc cái lời chê bai. We so attached to criticism or praises. Right? When you hear praises, we're very happy. Cô Kim Điềm mà nghe mà người ta khen một cái là cười tít mắt, mà chế một cái là lẫy, không ăn trưa nữa. So it's just like Kim Điềm, she's when people praises her, she's very happy, you know, grinning from ear to ear. And then if the people criticize her, then she said, "No, I don't want you anymore. I'm leaving." Đúng không? You agree? Quý vị nghe đồng ý không? Cái âm thanh đó, những cái âm thanh mà cái loại thanh trần mình rất chấp trước là cái lời khen bai, cái lời chỉ trích. Agree, disagree? To me, it has a rank number one. Đối với thầy nghĩ thì thầy nghi rằng là cái lời khen, lời chê đó là loại chấp trước về âm thanh đệ nhất. No? Yes or no? Can you out do me? Quý vị có thể nghĩ có cái gì âm thanh gì mà quý vị chấp trước hơn là lời khen chê không? See? Okay. Có người nói với thầy, vậy chứ tôi bạch thầy con là tu niệm Phật, con đâu có con nghĩ cái âm thanh của Phật ngài hồng danh A Di Đà Phật là âm thanh mà con chấp trước nhiều nhất, chứ không phải là cái lời khen chê. Someone might say to me, might tell me, inform me that she recites the Buddha's name, and therefore she's attached to the Buddha's name, has to be ranked number one, more so than the criticism and the praises. Do you agree, disagree? Quý vị đồng ý là không? So happened to a monk. Có người tới nói với thầy như vậy. So the monk says, "Oh, shut up, you stupid bitch." And she was so upset, she walked away. Ông thầy cũng nói gì? Đồ ngu. Cái bà đó bây giờ cũng có bỏ bà đi quá. Khuê khóa niệm Phật luôn nữa. You see, so the monk just proved to the woman that, you know, she's more attached to the insults than the Buddha's name even. Trong Phật thất mà chửi một cái lập tức bỏ đi về ngay lập tức.
in the midst of the Buddha's the Phổ Chi, and she hears an insult, and she walks away. Yeah, she left the Buddha station week. That's a true story. Yeah, really. It happened in Taiwan too. Cô đó người Đài Loan. It's a Taiwanese woman. I'm kidding. Okay. And back to slide 68. And the tongue is definitely attached to the flavors. Cái lưỡi là chấp trước vào những cái hương vị. What happens is that I hear that after you get married, thầy nghe ta đồn rằng sau khi mà quý vị mà lập gia đình rồi đó, you know what happened? Quý vị gì xảy ra biết không? You know what happened to the man? Quý vị gì xảy ra cho những người chồng không? All of a sudden they require their wives to cook good meals for them. Bỗng nhiên người chồng trước người rất là bình thường, mà sau khi mà có vợ một cái là đòi vợ phải nấu ăn ngon. True or not? Not true for the young couples. Cái thời buổi trẻ này không đúng như vậy. Tại sao? Thời buổi trẻ này ông chồng phải nấu cho vợ ăn. I said it's not true nowadays because in the younger couples, you know, in the 30s or younger couples, now it's the husband who has to cook a good meal for the wives. And Chin Chiang immediately jumped up and said, that's fair, it's just fair. She says in her generation, the women have to serve the men. Now it's fair, the younger generation is the men have to serve the women. I agree, thầy đồng ý như vậy. She says in her generation, women are really oppressed. Không phải hành hạ mà ép. Not only do they mistreat women, actually they like to oppress women. And that's what Chi Chiang says. If the women who can make it to America, that is the very blessed women. Thành những người phụ nữ mà tới cái nước Mỹ phải công nhận, mấy nước Âu Châu này là phải công nhận. Con biết đó, có nhiều nước Âu Châu nó còn tốt hơn ở đây nữa. I mean, I heard that in Europe, like Denmark or Finland, the women are being better treated than America. Bên xứ như nước Na Uy, nước này nọ đó, cái vùng đó phụ nữ nó còn được đối xử tốt hơn ở đây nữa, và còn tốt hơn. Okay, that's what I heard. Okay, anyway, so number 5, body are attached to objects of touch. Cái thân mình đó, khiến mình chấp trước vào những cái đồ có cái xúc giác. Nghĩa là sao? What does it mean? We are very attached to this one thing. Con người mình có một cái gì đó chấp trước này rất đặc biệt. What is it? Does anyone know? Ai biết không? What is the number one attachment or object of touch? Một cái vị nghĩ tới được that you can think of. Very conservative. Yeah, you always recollect. Cái đó chưa phải. Later, cái đó tí xíu thầy tới cái số 11 nó liên quan tới cái số 11. Mới nói chuyện là what she just talked about. Chin Chiang just talked about pertains to number 11, not number 10 on slide 68. Cái vật cảm xúc đó có một cái loại mà mình rất là chấp trước. There's one attachment you were so attached to this. Yes. Sex. He's brutal. This man is brutal. Không có người giơ tay nói là tình dục. Thầy chịu thua, thầy đồng ý. I mean, I have to submit that he's right. Không có gì mình chúc nhất là cần cái đó. Cái chuyện tình dục là chuyện thứ nhất rồi. Okay. Yes? Yes or no? I don't know what he means by you know, but yes? I mean, the number one attachment of all of them
Tất cả những cái này, cái tấm 68 này là cái số 10 là cái mà nặng nhất. Number 10 on slide number 68 is the worst one. The sex. Okay? Agree, disagree. Đồng ý là không đồng ý? Okay. Rồi quý vị thấy, so you see, our lives is full of these heavy attachments. Nên quý vị thấy cuộc đời chúng ta đó có những cái loại chấp trước nó nặng nề như vậy đó. If you are not, if you're so attached to these things, that's why it's called suffering. Vì quý vị chấp trước những cái sắc pháp này, thành quý vị bị khổ sở. Number 11, cái 15, cái 11 là cái gì? Dharma pertaining to form, là những cái bóng, những cái hình bóng. Cái pháp mà nó về liên quan tới cái sắc pháp nghĩa là sao? Số 11 nghĩa là sao? What does it mean? Very important. You have to understand these important concepts. Mấy cái này nó quan trọng. Vì phải hiểu cái này là cái nguyên nhân của cái khổ của mình. It's important to talk. I spend time to prepare slide 68 for you to help you understand why we suffer so much. Cái này giúp quý vị hiểu tại sao mình khổ như vậy. Why do people say that I suffer so much? Tại sao mình khổ như vậy? It's because you're so attached to these 11 things. Tại vì quý vị quá chấp trước về với cái 11 cái sắc pháp này. Okay, number 11 is what? 11 là sao? Nghĩa là gì? Bóng như là sao? What is mean shadows? Cái bóng của những cái trần nghĩa là sao? Những cái hình ảnh gọi mình nhớ mình biết. Exactly. Đúng. Là these are the shadows, meaning that let's say you see a beautiful woman. Chẳng hạn quý vị nói về cái số 6 này là cái sắc pháp, mình thấy một cái người phụ nữ rất là xinh đẹp. Okay? After she's gone, sau khi thấy người phụ nữ đó bỏ đi rồi đó, sau khi bả ly dị mình rồi, after she divorces us, she divorces you, okay? You still think about her. Mặc dù tới đi rồi đó, mà mình vẫn còn nghĩ tới. Mình ngồi, cái óc mình vẫn thấy được cái hình bóng đó. You sit there, you still see images of her in your mind. You cannot get her out of your mind. Cái óc mình không thể nào ngừng nghĩ về cổ được. Does it make sense? Yes, ma'am. In Chen. Yeah. The shadow. Yeah, the shadow. I think the shadow. It's when you have something, there's a shadow when the light casts on. There's a shadow behind it. I don't know what that is. Let me look it up for you later, okay? Có người hỏi tiếng Tàu là gì, thầy nói thầy không biết tiếng Tàu, thầy I will look it up. I can look it up for you. Cái bóng dáng của tiền tặng, những cái hình ảnh trước sát căn cái tiền tặng, những cái bộ mặt. Tiền là friend. Okay. Any questions? Thắc mắc gì này không? Okay. And just think about number 11. Cái 11 nó phiền dễ sợ lắm. 11 is very, very troublesome because it's not there anymore. Nó biến mất rồi. Cái hình bóng. Cái bóng của nó. Mình chỉ thấy cái bóng thôi. Mình còn thấy cái bóng, mình không thấy nó nữa. Mình thì gọi là kỷ niệm. Nhưng được cái kỷ niệm có ý nghĩa hẹp. Còn cái bóng này là bất cứ cái bóng gì nữa. Bất cứ cái gì đều có cái bóng hết. Okay. Everything has a shadow. Everything has a shadow. Thành ra cái ý nghĩa nó hay lắm. The meaning is very, very, very important. Cái mình nhìn nó là cái bóng thôi chứ không phải nó nữa. What happened is that let me stress this for you. We are looking at the shadow only, and yet we look at it as if it's a real thing. Cái ý nghĩa nó dễ sợ lắm. Là mình thấy cái bóng mà mình cái tưởng nó là thiệt, là chính là chân thật. Đích thị nó dễ sợ như vậy. The scary part is that we are looking at the shadow as if it's a real thing.
khiếp dễ sợ lắm. Ví dụ, for example, okay, the image in your mind of a person is not the person, is it? Quý vị, thầy nhắc quý vị nghe chuyện này. Cái hình bóng ở trong tâm của quý vị của một người đó, đâu phải là người đó nữa đâu, right? And yet, that's all we want to remember. Mình chỉ muốn thấy như vậy thôi, mình muốn nhìn khác. It's called self-delusion. Mình tự lừa gạt mình lấy. Hoặc là mình đừng nói con chó, mình nghĩ trên mận một cái là mình chảy nước miếng, đừng nói con chó. So the video Xiển Chữ says, what about just like a dog thinking of a bone and it salivates? I say I agree. We are no different. Just like we think of a plum, the sour plum, we salivate. Dễ sợ không? Question, ai thắc mắc gì không? Đó, đây là vì cái sự chấp trước về những cái sắc trần này mà chúng ta khổ. I repeat again, very important. Please remember this. It's because we attach to these 11 form dharmas. That's why we suffer. Mình khổ vì vậy đó. Okay? Any questions? So people come to me. Có nhiều người tới nói thầy, because of you, Master, I suffer so much. Có người nói vì thầy mà con khổ dễ sợ. I say no, it's not my fault. Cái đó không phải lỗi của thầy. I'm just being myself. Thầy chỉ làm thầy thôi. You attached to the 11 form dharma. That's why you're suffering. It's not my fault. Cái vì khổ, thầy trả lời á. Ông khổ là tại vì ông chấp trước vào 11 cái sắc pháp này, ông mới khổ, chứ không phải lỗi của tôi. You cannot, if you go home tonight, ngày hôm nay quý vị trở về nhà, okay, mà nghe vợ than nó nói vì anh mà em khổ. If your wife says you make me suffer so much, you say it's not true. Vì học là bà học trả, bà học ngay lập tức. Nó không có đúng. Em khổ tại vì em chấp vào cái sắc pháp, chứ không phải là anh làm em khổ. Hey, long time no see, just perfect. You see, now Khoa just walked in after 3 years of absence. Seems like ông Khoa ngày hôm nay mới trở về, hình như có thể về có cảm tưởng như 3 năm mà không gặp mặt ổng. Mới năm ngoái hay là 3 năm? Last year, năm ngoái mới gặp. 2 years. Sir. 2 years. Thầy nói là ông rõ ràng, cái gì thấy rõ ràng là cái mình chấp trước, cái này quan trọng đó. Mình chấp trước về cái sắc pháp này, thành ra mình mới khổ. Còn nếu mình không chấp trước là mình không thể nào khổ được. In other words, if you do not attach to any of these 11 form dharmas, you will not have any suffering. Khi mình muốn hết cái khổ, chỉ cần chặt những chấp trước về những cái 11 cái pháp này thôi. Cái vị chỉ cần chặt. You only have, if you want to all suffering to cease, then you only have to detach from all these 11 form dharmas. Nghe rõ ràng chưa? Let me ask you then. Thầy nói hỏi cái gì ngược lại này. Are you ready? Sẵn sàng chưa? Chuẩn bị chưa? Are you ready? So, when you go to Western Bliss Pure Land, khi mà quý vị về Tây Phương Cực Lạc, bác Tân Hương cứ ao ước về Tây Phương Cực Lạc. When she gets there, khi mà bác Tân Hương mà tới được Tây Phương Cực Lạc, có còn khổ là không? Will she suffer? Kinh A Di Đà nói là âm nhạc nó rất là hay. Amitabha Sutra says, the music speaks Dharma is so wonderful. Âm nhạc nói pháp nó rất nghe tuyệt diệu, dễ sợ lắm.
Đồ excuse me, xin lỗi. Đồ ăn á, ở Tây Phương Cực Lạc còn ngon hơn là cô Quảng Ngân nấu nữa, còn ngon hơn bò bía nữa. The food that you eat in a Western Bliss Pure Land is even tastier than we serve here at lunch on Sundays. Okay? Áo quần ở đó, okay? Vừa đẹp vừa mịn màng. The clothes there are so beautiful, they fit you perfectly, and yet it's so smooth and soft to the touch. It's, you know, so is that bằng lụa bằng gấm không? Thì như vậy là sướng là khổ. So I asked Chin Xiang, is it suffering or is it happiness? Cái đó gọi là khổ là sướng. Kim Điền ngứa ngáy hả? Không còn khổ nữa. Không còn khổ. No more suffering. He says we don't revolve the wheel, there's no suffering. And Khoa says, so I just bought myself a new car, a black sports car, and some new clothes. Ông Khoa sắp đang để dành tiền để mua chiếc xe Cibo màu đen. Khổ là không khổ. Còn khổ là không là Kim Điền. Kim Điền says, according to the slide number 68, as long as you attach all those things, the palaces, the nice clothes, the nice food, the gelato, and the ice cream. Vẫn còn thích ăn gelato, thích ăn ice cream, vẫn còn thích xe Cibo màu đen, là cái đó vẫn còn khổ như thường. As long as you attach to it, you're still suffering. Right? Why? Tại sao vậy? Rõ ràng mà đâu có gì khổ đâu. Bên của Hoàng Thống thấy khổ. Why is that the sutra says, in the sutra it says is no suffering at all. The first part of Amitabha Sutra says, as soon as you go there, no more suffering. You only experience bliss. Lúc đó, Kinh A Di Đà nói mà. Cái đầu tiên ấy, khi mà Phật nói cái dạng cả thuyết A Di Đà, ngài nói Phật thuyết Kinh A Di Đà, thì ngài nói đó, Tây Phương Cực Lạc chúng sanh ở đó không có khổ, chỉ có an lạc thôi. He says the first thing the Buddha says is as soon as you go to Western Bliss Pure Land, there's no more suffering. It's only peace and bliss. Where's the contradiction? Tại sao mà có chọn nhau như vậy được? Tại sao cô Kim Điền nói ngược lại lời của Phật? Why does Kim Điền contradict the Buddha's teaching? Thì cái đó là phúc báo Phật Di Đà tạo khỏi đó, cho nên mình muốn mình thấy mình có ở đây mình muốn không được. Cái đó Phật Di Đà tạo cảnh đó, mình muốn ăn có ăn, quần áo thì có quần áo, muốn đi đâu là theo ý mình. Tại sao có sự mâu thuẫn vậy? Tại sao ở đây mình có đó? Ví dụ, let me ask you this way, hỏi ngược là hỏi cho nó rõ tí ngay. Tại cô Kim Điền cô thắc mắc như này, thầy nghĩ như vậy. Let's say here, thằng ví dụ ở đây, okay? Ví dụ ở đây, nếu quý vị có chiếc xe Cibo màu đen, if you have a black sports car, okay, you have the most beautiful woman in the world as wife. Quý vị có ba người đàn bà phụ nữ mà đẹp nhất có thể được trong thế gian mình làm vợ, right? And then you have the nicest clothes. Quý vị áo quần mà tốt nhất. Okay? Is that suffering or is it happiness? Cái gì như vậy gọi là cũng giống. And let's say you have the same exact clothes, the same, the same as in the Western Bliss Pure Land. Ví dụ áo quần người đây nó tốt như áo quần bên Tây Phương Cực Lạc vậy. Đồ ăn đây nó ngon như đồ ăn Tây Phương Cực Lạc. Let's say if you have the food you serve here, okay, the gelato is even at the same quality as Western Bliss Pure Land gelato. Cà lem đó ở Tây Phương Cực Lạc, ở đây nó ngon mà cà lem ở Tây Phương Cực Lạc. Khổ là không? Is it still suffering or is it what? Yes. Kim Điền says, no, because you're greedy for it. So that's why you're here, we're greedy, that's why you suffer. You go over there, you're not greedy. Right? Nó nói là mình ở đây mình còn tham, bên kia mình đâu có tham nữa. Yes, sir. Tại bên kia mình nhập định. Okay?
But over here we enter samadhi, thuốc bên này mình cũng nhập định nhé. Yes. What's the difference? Hả Khoa? Cái khác biệt nhau ở chỗ nào? Mình cùng một thứ đó, mình cùng lái xe Mercedes màu đen, xì bo, 150.000 đồng. The $150,000 black Mercedes two-door, he's thinking of buying. Ở nhà sang trọng như bên Tây Phương Cực Lạc, mà ở quân sang bằng Phương Cực Lạc, ăn đồ ăn ngon. See, now is the perfect timing that the Taiwanese nun is back. You eat the same excellent food as in the Western Bliss Pure Land as here. Is it suffering? Có khổ là sướng. Khác biệt chỗ nào? Khác biệt chỗ nào? So what's the difference? Exact thing. I asked you. Here, the same food, the same cars in Western Bliss Pure Land. Mình đem mấy cái xe, mình nhập cảng những xe từ Tây Phương Cực Lạc về đây. We import all the cars in Western Bliss Pure Land over here. We bring all the cars here, all the food here in Western Bliss Pure Land to Taiwan. Mình nhập cảng tất cả những cái đồ ăn về qua Đài Loan. Okay? And then we import all the clothes in Western Bliss Pure Land to Italy. Mình nhập cảng những cái áo quần của bên Tây Phương Cực Lạc về nước Ý Đà Lợi. Okay? And we import all the money to Vietnam. Và mình nhập cảng tất cả những tiền bạc về nước Việt Nam. Is that lý tưởng không? Why not? Tại sao vẫn khổ như I hear you that Khoa says but still suffering, or is it happiness? The Khoa is so wise. Everything new is okay, but until everything will get old, at the end you lose everything. Nó lúc còn mới còn thích, còn lúc mà nó cũ nó không thích nữa. Giống như cưới vợ vậy, just like you get married. At first it's happy, and later you say, That's what he's talking. Phải không Khoa? Good thing his wife is, if his wife, he'll be in trouble. His wife nghe như bà xã nghe là bà quýnh cho mình chết, bà trừng trị. Thiệt ra không phải chỉ vợ không, mà tất cả mọi sự đều như vậy. Mới thì thích mà cũ thì không thích nữa. Sao? So what's the difference? Can you see the difference? Tại sao nó khổ vậy? Nó cũng cùng một thứ. Why is it the same thing? Mình nhập cảng hết mà. Hả? Sao? What she says is important. She says that in the Western Bliss Pure Land, whatever you want, it comes. Wherever you want, it comes. Còn ở đây mình muốn chưa chắc có. Over here, when you want, you don't necessarily get. There's a difference. Cái khác biệt mặc dù mình có, như Khoa, giống như Khoa nói, it's a similar concept to what Khoa just talked about. You have it, it's new. As soon as you have it, it becomes old. Mình mới có lần đầu tiên gọi là mới, ok? Điều nó trở thành cũ ngay lập tức, right? Thành ra mình sẽ không còn thích nó nữa, right? So what is the key word is that even though it's the same thing, mặc dù nó cùng một loại, nhưng đều ở đây mình còn chấp vào nó. Tây Phương Cực Lạc có, mình không có chấp. Bởi vậy mới gọi là lạc. Cái lạc có nghĩa là mình không chấp mới được cái lạc. That's why it's called blissful in the Pure Land, because in the Pure Land, the difference is that over there, you're not attached to it. That's why it's called bliss. You have it, but you're not attached to it. Mình lạc.
the requirement, the thing, the difference is that you are not attached at all. Bên Tây phương cực lạc mình không có chấp gì hết. Ở đây đó mình có cái gì mình chấp nấy. You attach to everything we have here. That's why it's called suffering. Mình có là mình chấp ngay lập tức. Bên kia mình có, mình không chấp. Let me repeat it for your sake. Everything we have here, we suffer because we attach to it. Okay? Whereas over there, we have, but we don't attach. Nó khác nhau chừng đó thôi. The only difference is no attachment in the pure man. Yes? Yes. Câu hỏi là nếu như mình muốn, the question is if we want, is it an attachment? Okay? Thì nói là cái cô này cô làm khó làm dễ thầy. She's causing problems for me as usual, like every Sunday afternoon. This is the one she comes to entertain herself. Cái việc biết tại sao cô này cô bỏ hết tất cả để chiều chủ nhật cô tới để cô chép để cô làm khó làm dễ thầy, gọi là nản vẫn. It's a posing hard question. She says, what, as long as you want something, isn't that suffering? Isn't an attachment? Is it or isn't it? Yes or no? Good point. Trả lời sao thầy Hiền thì Pháp sư Thiền Trì. Thiền sư Hiền Trì sao trả lời bây giờ? How are you going to answer this? You internet people, you can help us out too. The question is that even in the Western Bliss Pure Land, as long as you desire something, isn't that still suffering? Mình còn muốn, cái mình còn có chấp trước thì không phải đó là khổ sao? Còn muốn là còn chấp. The point is that as long as you desire something, that's attachment. Right? Yes or no? Đồng ý là không đồng ý? What do the Chinese people have to say? Người Tàu nghĩ sao? Yes, you Chinese people. Yes, nghĩ là còn chấp là còn khổ. Yes or no? Yes or no? Come on. This is a hard question. I don't know what the answer is. Thầy vẫn suy nghĩ, vẫn chưa nghĩ ra, thành phải cần nhiều thời giờ. I need more time, so keep talking so I can think this through and look it up on the internet. Vì cứ nói tầm bậy tầm bạ để thầy có câu giờ để thầy kiếm internet thì trả lời ra sao? I'm doing a search, Google. I'm googling on the internet here. Is that suffering or not? Yeah? Oh, where's my smartphone? My iPhone 6. Có là không? Khổ là không khổ? It's a good question, isn't it? It's an excellent question. Câu hỏi rất là giỏi. Which, unfortunately, I have no answer for. Nên rất tiếc là thầy trả lời không được. Yes or no?
Okay, let's take half an hour and think about it. Mình nghĩ nửa tiếng mình suy nghĩ thì được không? Because it's a hard question, it deserves half an hour reflection. Cái câu hỏi này hay, mình phải bỏ nửa tiếng đồng hồ để mình suy nghĩ. Okay, so we're gonna sign off for half an hour, come back in half hour. Nửa tiếng sau mình tiếp tục. Mình nói á, câu hỏi nghĩa là mình ở đây cái định nghĩa của cái khổ ở đây là tại mình chấp. Mà bên kia mình tham ăn không phải là chấp rồi đúng không? Tham, mình có lòng tham tức là có chấp trước rồi mình mới tham chứ. Mình chẳng mình muốn ăn phở, qua Tây Phương Cực Lạc nhưng muốn ăn phở bò, tai nạn, tai gầu, tai sách. Thì không phải cái muốn đó không phải là cái chấp trước sao? Thì phải là khổ, sao nó không khổ được? Đúng không? Bởi vì nó hỏi ác, hóc búa như vậy, đồ khỉ. Không, mình muốn, vì cái mình muốn ăn phở thì mình có tô phở ngay lập tức. Đúng không? Có ngay lập tức. Phở chay mà ăn mà phở tái nạm gầu sắt mà đều chay hết. Dễ sợ như vậy đó. Over there, unlike here, when you want a bowl of noodle soup, okay? Vegetarian, authentic flavors, and yet it just tastes the same as the meat stuff. Bằng nhiều đồ chay. Nó ăn giống như là đồ mặn vậy đó. Muốn là có. Mình muốn vào đồ mặn nó có đồ mặn, muốn đồ chay có đồ chay. Yes. See, the reason I hesitate to answer is because if I answer then she's going to ask me next question which makes even harder. Thầy không muốn trả lời, thầy muốn câu giờ thì hết thì giờ rồi. Để tại vì thầy trả lời một cái đó, là câu hỏi tiếp nó còn khó hơn nữa. This is one of the times where you say I don't know. Thành như lúc này mình nói mình không biết, nó yên thân, mình khỏe nhất. Tại trước sau mình phải bí. Because if you say anything, you're going to get stuck to the next question. Câu hỏi sau nó sẽ là mình bí. Thành ra mình làm lơ nó thôi, cái này trả lời không được. This is I'm teaching my trainees. When you know you're going to lose, you say I don't know. Okay? Trước sau mình thua, mình chịu thua trước. Sao? You see, my hair is turning white. Tóc thầy bây giờ nó bạc ra rồi. This is such a beautiful question. I'm so grateful to the question because it's so difficult to answer. Cái câu hỏi này hay quá mà trả lời không nổi. Hoa nghĩ sao? Mình nói mình định nghĩa mình cái khổ là mình chấp mới là cái khổ, đúng không? Thì Tây Phương Cực Lạc á, cũng chấp thì phải là khổ, tại sao nó sướng được? Nó hỏi hay dễ sợ, đồ khỉ. How do you answer that? Nó sao trả lời bây giờ? Ví dụ bây giờ mình muốn đi qua cái cõi Phật gì đó chơi. Ngay được liền con có biết bao nhiêu người hỏi được câu hỏi nhưng mà I ask you how many people gonna ask this kind of question? Con giỏi, con nhỏ nó giỏi dễ sợ. This woman is dangerous. Don't invite her. Don't let her transcribe for you in the future. Her name is Kim Điền. Cái cô này tên là Kim Điền. Quý vị lần sau cô tới mà cô nói là để con ghi chép kinh lời giảng kinh của thầy lại. Đừng có cho cô ghi chép. Nó hỏi là chết nó xanh mặt luôn á. If you allow her to ask question, you're gonna be in big trouble. Nó hỏi ác dễ sợ luôn. This is criminal if you ask me.
You have no right to ask a Dharma master, a venerable Dharma master, a great Dharma master, this kind of question. Những cái vị đại pháp sư, quý vị không có quyền hỏi những câu hỏi như vậy. We cannot remain the great Dharma master you ask this kind of question. Những người tới hỏi những câu hỏi này, xong rồi thật mà có thể giữ được cái thế mà là đại pháp sư, mình trở mình cứng họng. There's no way to answer this. Khoa nhìn khoái sợ, I'm glad I came today. I'm glad I stayed away and I came today. And Khoa says, I having such a good time. Ông Khoa ngày tới mừng dễ sợ. Chicken question. Hả? Như có nhiều người hỏi thiền sư thầy sao chị chết để đi đâu? Cho nên tôi không biết hỏi sao thầy biết tôi chưa có chết. Okay, let me ask you this. Theo hỏi cái vị này. I'm going to take a chance at it. Thầy cho thầy thử ứng cứu được không? Nhiều khi mình thấy biết thầy trả lời không? I know I cannot answer this, but I like to stab. Mình lỡ hỏi mình mất mặt rồi mình nói kệ mình đã bị coi như là thầy trả lời được. Just I admit to you, I don't have the answer. Thầy nói thật cái vị nữa, thầy không biết trả lời sao nữa. Thấy mặt thầy bực nó xám rồi không? See my face turning gray. Khoa cười khúc khích. Hả? I lose. Thầy trả lời không nổi. I don't know how to answer this. Okay? Giờ thầy ngụy biện. Now I'm gonna say nonsense. Just to buy time. Thầy đừng câu giờ để mà hết thì giờ. Okay? Thầy hỏi cái gì? I ask you. Over here. When you have what you want. Nếu ở xứ Cõi Ta Bà này mà nhất thiết những cái gì quý vị có đó đều có, muốn đều có hết. Whatever you want, you have. So far so good. Listen carefully. Nghe cho kỹ này Khoa. Ở đây con muốn gì có được đấy. Okay? So far so good. We know it's suffering, right? Mình biết đó là khổ đúng không? By definition, theo cái định nghĩa của ngài lời giảng của tâm kinh ngày nay, quý vị muốn, ok, mà có, tức là khổ chứ gì? It's suffering, right? Đồng ý không? Tại mình nói là mình còn chấp trước, mình muốn là còn chấp trước là khổ rồi, đúng không? We agree, right? So far so good. It's suffering. Cái đó gọi là khổ. Đối với người có trí huệ gọi là khổ. Nhưng khi bị hỏi cái người mà muốn đó, hỏi ta có khổ là không? Ask the person, the people who are don't show up at the temple today to listen to this lecture. You ask them, you just bought a brand new car. Are you happy? What do they tell you? Yes. Những người mà ngày hôm nay không tới chùa đừng lo đi sắm sửa Tết đó. Hỏi người ta, anh mới mua chiếc xe Mustang màu đỏ. Có hạnh phúc không? Nó tôi rất là hạnh phúc. Tôi rất là sung sướng. Đúng không? They all tell you, I am so happy. Ai cũng nói tôi hạnh phúc quá. She loves me. I'm so happy. Bà thương tôi dễ sợ. Tôi là sung sướng không thể tưởng được. And yet, if you ask Kim Điền, she'll tell you, Master Dụng Hoa says it's suffering. Mà nếu quý vị hỏi cô Kim Điền, cô nói, tôi sẽ trích ra lời Ngài Pháp Sư Thích Viên Há nói là ông đó đang khổ. Right? Okay? So far so good. You see what I'm getting at? Thấy thầy đi tới đâu không? You go to Western Bliss Sphere. Đây là cõi Ta Bà, nghe chưa? Giờ quý vị về cái Tây Phương Cực Lạc. Okay? You want phở tái nàm, tái gầu, tái sách. You want a beef noodle soup. And you get it. You ask that person, are you happy? Thì quý vị hỏi cái người đó bên Tây Phương Cực Lạc, có hạnh phúc không? Nói, I'm very happy. Tôi rất hạnh phúc, right? So far so good. If you ask one Yin Bodhisattva, like the fortune telling, you go on, you go fly back here and you get cái quẻ của ngài Quan Âm tuần sau mình có đó, Khoa, tuần sau mình có cái bài bói Quan Âm, con tới con lãnh cái quẻ đó, cảm ứng dễ sợ lắm. Thầy hiền kỳ thì cam đoan rất là chính xác.
You ask Guan Yin, is that suffering or is that happiness? Hỏi Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát, cái người Tây Phương Cực Lạc đó, họ nói hỏi là sung sướng. Hỏi Cô Bồ Tát hỏi là họ sướng là họ khổ. What's the answer you think? Cái vị nghĩ Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát sẽ trả lời sao? You know the answer. Yes, it's suffering. Quán Thế Âm Bồ Tát chắc chắn sẽ trả lời rằng là nó khổ. See the point? Thấy không? Tại vì trong đó mình chỉ mới chuyển mới di dân thôi, mà thành ra qua đó Phật dạy cho nó mình đắc pháp thập địa, bát địa thành Phật. Lúc đó chỉ mới di dân đi qua đó thôi. You see? Vẫn là khổ như thường. It's still suffering. To the people who have wisdom. Cái người bên Tây Phương Cực Lạc mà có trí huệ sẽ thấy cái đó là cái khổ. Just like over here, giống như bên Quải Tá Bà này, nếu như mình thấy cái xe Mustang màu đỏ đó, cái cô vợ mà đẹp xinh đẹp mình muốn đó, ok, như mình ao ước đó, vẫn đó là khổ như thường. Cái người trí huệ vẫn thấy là khổ, còn cái người mà có được họ coi là sướng. So now Khoa says, I disagree with wisdom here. This the wise guy who still feels that a beautiful wife is suffering. You wait until you get a beautiful wife and you see high maintenance and shoes and cars and allowances and you know, entertainment and dancing and you know, and Botox and massage and you know. Cái gì tưởng được vợ đẹp là sướng hả? Rồi phải trả tiền mua xe này, mua cộ, mua nhà, mua cửa, mua áo, mua quần, mua massage, trả tiền Botox, trả tiền thẩm mỹ viện. Đó mới thấy khổ là cái gì. Then you know what suffering is like for being attached to a beautiful person. Agree, disagree. Kim Điền thấy đồng ý là không đồng ý? Definitely suffering. Câu hỏi bên khi họ khổ, để họ không thấy khổ như bên này vậy thôi. So, if I have to get married, right? Yes. You said that if I have a beautiful wife, how about if in case I have an ugly wife? Then you have a different kind of suffering. Well, suffering, so I think that this suffering. Bởi cái cõi là cõi khổ vì vậy. That's the whole point. Mình nói gì nó đưa tới cũng là khổ như thường. Ai muốn nói là sướng thì ra sự thật là khổ. Okay? So this is why whether you get a beautiful wife, an ugly wife, or in between wife, it's still suffering. No matter how you look at it. Okay? Questions? Đồng ý là không đồng ý? Ai muốn hỏi gì nữa không? Anyone want to ask a follow-up question? Ai muốn hỏi tiếp không? Không hỏi tiếp thì thầy không. I'm not going to ask myself the hard question, the hard follow-up question. Nếu quý vị không hỏi được cái câu hỏi tiếp theo để mà làm thầy cứng họng, thầy sẽ không tự hỏi đâu. I wait for the next person to ask me the smart aleck question. Có người trong tương lai sẽ hỏi thầy câu hỏi này, lúc đó thầy sẽ chấp nhận thầy thực sự là cứng họng. Kim Điền, what's the next question? Smart aleck. Thầy hỏi thầy chọc Kim Điền, tôi nói gì? Vì con hỏi tiếp câu hỏi tiếp khó mà hóc búa mà thầy trả lời không nổi không? Thì cô Kim Điền là tích cô trả lời á. So I asked Kim Điền, would you like to ask me the follow-up question I'm stuck, I have no answer for? And she says, I'm sorry, Master, but your rule is one hard question per day. So tuần sau con ha. So we come back the next time. We leave 10 ngày nên mình chấm dứt sớm để 2 tuần nữa cô Kim Điền sẽ hỏi thầy cái câu hỏi hóc búa. So I allow Kim Điền to come back in 2 weeks to ask me that question. Yes? Okay? Okay, good. Okay, goodbye everyone. Thôi, mình đi về.
Goodbye everyone, I need to go shopping for Lunar New Year. Thầy xin lỗi quý vị, ngày hôm nay là thầy phải đi nghỉ sớm để mà có một công hai chuyện. For two reasons. Number one, I need to go shopping for Lunar New Year. Number two, I'm saving the time for next time for Kim Ding to ask me the hard follow-up question. Okay? Or we can continue and we can always jump back when Kim Ding asks me next time. Hoặc mình có thể tiếp tục ngày hôm nay để có Kim Ding muốn hỏi đi ngược lại, thầy có cho phép hỏi. Is that okay? Okay, so we give Kim Ding a second chance. Tuần sau mình cho phép, lần sau mình sẽ có phép cho Kim Ding tiếp tục làm khó làm dễ thầy. Đồ ác. Okay. $69. 69. Tại sao là khó? You see? Very appropriate. We talked about such a hard question that Kim Ding just asked. Mình đang nói cái khó. Thầy nói là cái câu hỏi cô Kim Ding mới hỏi nó khó quá đi. Tại sao là khó? Why is it difficult? You have it's difficult. Difficulty is caused by the 8 mind dharmas. Theo cái định nghĩa, cái khó là nó vì 8 cái tâm pháp nó tạo ra. So far so good. Difficulty is caused by these 8 mind dharmas. Cái khó, nhắc lại, là do 8 cái tâm pháp nó tạo ra. Okay? What are the mind dharmas? The 8 mind dharmas. Slide number 69. Thành 8 cái tâm pháp là cái gì? Number one, eye consciousness. Thứ nhất là cái nhãn thức. Thứ nhì là cái nhĩ thức. Number two, ear consciousness. Number three, nose consciousness. Thứ ba là cái mũi là gì không? Khứu thức. Thank you. Number four, tongue consciousness. Thứ tư, vị thức. Number five, body consciousness. Thân thức. Number six, mind consciousness. Thứ sáu là tâm thức. Number seven, mana consciousness. Cái mạt na thức. Number eight, alaya consciousness. Thứ 8 là alaya thức. 8 cái loại tâm pháp này là cái nguyên nhân nó tạo ra cái khó khăn trong cuộc đời chúng ta. These 8 mind dharmas cause difficulties in our lives. Có khó khăn từ những cái tâm pháp này mà nó xuất gốc. Questions or comments? Ai thắc mắc gì không? What does it mean? Nghĩa là sao? Okay. Vì mình có cái ý thức về con mắt, thành mình có sự khó khăn. Because we have consciousness of the eyes. That's why we have difficulty. Mình không thấy thì sao mà khó được? Think about it. You cannot see. How can you find it difficult unless you see it, right? Unless you hear it. Hoặc trừ vì cái vị nghe mới thấy nó khó, right? For example, okay? You see what? Cái gì nó khó đối với cái mình nhìn gì mà thấy nó khó? For example, can someone give me an example of something you see, you're aware of, and that you find difficult? Cái gì thấy mà cảm thấy nó khó? Thấy gì khó? Cái người mà đang đi trên dây thừng
The rope walker. Cái người mà dây thừng, treo dây thừng hai cái building, người ta đi ngang qua nó cầm cây. The rope walker, between they hang a rope. And then they hold a balance beam here and they walk through on the rope. That's difficult, isn't it? Nó khó chứ đúng không? Mình thấy tự nhiên mình thấy the first thing you see that it's a difficult thing to do. Mình thấy từ nhất mình thấy là mình thấy biết là khó ngay tức, right? Immediately in your mind. Agree, disagree. Yes or no? Thấy là thấy khó ngay lập tức, right? What an example of ear consciousness. Một cái ví dụ khác của cái nhĩ thức là thấy nó tại sao nó tạo cái sự khó khăn trong tâm mình. You hear a virtuoso violin player. The sound he makes is impossible to make. Những cái vị mà chơi cái gì violin, cái vĩ cầm cái gì, cái âm thanh họ làm mình nghe mình biết sẵn ràng là mình không thể nào làm được, nó rất là khó đánh như vậy. So fast, nó lẹ quá đi, mình cách nào mình làm lẹ được như vậy, right? What about nose consciousness hoặc là cái khứu thức, mà sẽ biết nó khó. How do you know it's difficult? Kim Điền is very personal to Kim Điền now. She says she doesn't cook. She can't cook. That's why when she smells something delicious, she says, I can't do that. I cannot cook like that. Cô Kim Điền rõ ràng cô là không biết có tài nấu ăn gì hết. Cô nói là nếu như con ngửi cái mùi ăn mà nó thơm, nó ngon như vậy, con biết chắc chắn là nó khó nấu, dễ sợ lắm. Right? Hoặc là tongue conscience, hoặc là cái vị thức, mình sẽ biết nó khó. How do you know it's difficult? Huh? Cái gì? So he says, Kim Điền has the next one. Like Khoa likes to eat hot spicy food, and she knows she can't do it as a difficult thing to do. Cô nói là cô nói là cô thấy người ta ăn cay, mà chắc chắn biết mình ăn cay không nổi. Okay, nó khó, ăn cay khó, không phải là dễ đâu. Okay, that's true. Muốn ăn cay con biết con phải tập từ lúc con 2 tuổi con mới ăn được cay, không vậy đâu. I'm telling you, this is a secret of Central Vietnam people. You want to eat spicy, you have to start at the age of 2. Very difficult. Nó khó lắm. Okay? What about body consciousness? How do you realize it's difficult? Làm sao cái thân thức của nó làm nhưng biết là nó khó được. Tầng này nó còn khó. You see? Now it's more difficult. How biết thân thức mình đụng mà cái thân mình biết là nó khó. Why? How do you know it's difficult? Come on. Cho ví dụ, come on, give me example. Chinese people participate. Người Tàu phải tham gia tí. Yes. How do you know the body consciousness? Because you touch, you know it's difficult. Sao biết nó khó? Yes? How? Okay, that's the Chinese are stuck. Người Tàu bị kẹt. Anyone? Làm sao biết nó khó được? You touch something smooth and slippery. Mình đụng một cái đồ mà nó vừa láng, vừa nó mịn. Very difficult to find. Rất là khó kiếm. Agree? Bao nhiêu đồ trong mình, bao nhiêu vật trong thế gian này mà nó vừa mịn, nó vừa láng. Very, very difficult. Yes. Yeah. There's many examples. She says that, for example, the cooks who are good, they can
They can cook and then they can grab something hot. Okay? Without any problems. Agree? So, okay. What about mind consciousness? Cái tâm thức mà nó khó là chỗ nào? Very difficult to memorize Surangama mantra. Cái việc khó mà nhớ làm cái chú Lăng Nghiêm lắm. Right? Very difficult. How many of you memorize the Surangama mantra? Bao nhiêu người có mặt ở đây đã thuộc lòng được cái chú Lăng Nghiêm? Raise your hands. No one, you see? Không ai giơ tay hết. It's that difficult. Okay. This mind consciousness number 6 on slide number 69, cái số 6 của cái tâm thức đó là gọi là cái óc suy nghĩ. This is the thinking mind, number 6. Okay? The thinking mind causes problem. Cái óc mà suy nghĩ nó tạo cái sự khó khăn. Why is that? Tại sao như vậy? The secret is that if you think about it, you're creating difficulties for yourself. Cái ý nghĩa là như vậy nè. Nếu quý vị nghĩ tới nó, thì quý vị đang tạo cái sự khó khăn cho chính mình. What does it mean? Thầy mới nói câu nói đó nghĩa là sao? Yes? Nghĩa là sao? Suy nghĩ tới nó là mình đang tự tạo khó khăn cho mình. When you think about it, you are causing difficulties for yourself. What does it mean? Nghĩa là sao? How is it when you think about it, you are creating difficulties for yourself? Tại sao khi mình nghĩ tới nó là mình đang tạo khó khăn cho mình? Tại sao vậy? Anyone? Cái này rất là căn bản. It's so fundamental to life and no one can even notice it. Cái này nó căn bản của cuộc sống mà quý vị không biết cái chuyện này luôn nữa. Tại sao mình nghĩ là mình đang tạo cái khó khăn như mình? Fundamentally, when you think about it, you create difficulties for yourself. Nó căn bản như vậy. Quý vị đang suy nghĩ là quý vị đang tạo cái khó khăn cho mình. Dễ sợ không? Think about it. Agree or disagree? Quý vị đồng ý là không đồng ý? Can you give an example when you think about something you are not creating difficulties for yourself? Quý vị có thể cho thầy một cái ví dụ mà quý vị đang nghĩ về một cái chuyện mà nó không có tạo quý vị khó khăn gì hết không? Give me an example. Thầy bây giờ thầy chứng minh mình có nói ngược lại. Quý vị có cho thầy một cái ví dụ mà quý vị nghĩ về một cái chuyện đó mà hoàn toàn không có khó khăn gì hết. Let's say you want to be reborn to Western British Land. Surely there's no problem. Cái dạng như ví dụ có người nói là tôi nghĩ rằng là tôi muốn vãng sinh Tây phương cực lạc, chắc chắn không có khó khăn hả? Đâu khó gì đâu phải không? Let's say you want to become rich, hoặc cái mình muốn làm giàu, đâu khó khăn gì right? Đại khó khăn. Jin Xiang says it's very difficult to become rich. Yes, sir. Còn lúc là nó sẽ dù còn lúc viết report đó không biết success or fail or something, it's still happy. Thế nó khó. Không phải khổ mà khó.
khó, mình thấy nó khó. Mỗi lần mình suy nghĩ là nó tạo sự khó khăn cho mình ngay lập tức. Mà khó không phải đương đầu chịu khó thầy. Ừ. Chứ mà mình mà nói cái gì vậy? Mình mà con hy á, khi mà mình làm sao? Cái gì nó mới nói làm sao không? Ừ. Giống như mình thấy khó quá con mình buông mình không muốn làm. Ừ. Cái đó còn khó nữa. Đúng. Chẳng hạn khó mình đương đầu mình làm thì có thể là dễ. So càng suy nghĩ càng khó. Yeah. The more you think, the more difficult it becomes. Suy nghĩ đương đầu mà làm chịu khó làm thôi. Cảnh nó cũng sẽ thành công. Agree? Quý vị thấy không? Suy nghĩ, những người thế gian người ta thích suy nghĩ, người ta đang tạo sự khó khăn cho người ta. Let me remind you, ordinary people, they like to think, especially you go to college to learn how to think, right? Quý vị tới trường đại học, học giáo dục của nền dạy quý vị cách suy nghĩ chứ gì, là đang tạo khó khăn cho mình. The education system teaches you how to think. Actually, they're training you to cause difficulties for yourself. Nói cách khác, một cách rất là bi đát, là cái nền giáo dục này nó dạy cái chúng ta suy nghĩ đó, phân tích đó, cái đó đang tạo khó khăn cho mình. Tức cười không? Isn't that funny? Well, they teach you to think about some stuff, and then when you work, you don't have to touch, you have to do something. You have to think about it to find a solution. If you don't know anything, you don't think about it, you mess up everything. Như điều Khoa disagree. He says it's better to think about it and come up with a solution than not think about it and suffer more. You suffer less. He says ông đại khái ông Khoa nói là nếu mình gặp cái mình không nghĩ tới nó thì nhiều khi cái nó còn tệ hơn là mình nghĩ tới nó. Right? You have to know what to do. Right. It's true, isn't it? Cái nghĩ lại chứ coi. Nếu mình không nghĩ tới nó, sao mình giải quyết nó được? The point is that he's making is that I'm paraphrasing for him is that if you have an obstacle and you don't think about it, how are you going to solve it? Bây giờ quý vị có cái sự cản trở trước mắt đó, mà quý vị không suy nghĩ làm cách mà giải quyết nó, làm sao mà quý vị mà giải quyết nó bây giờ, đúng không? How can you say that thinking causes problems? Làm sao nó suy nghĩ nó tạo ra khó khăn? Right? That's what Khoa is complaining. He says, hey, if I don't think about it, who will? It's going to get worse. Nếu mình không suy nghĩ thì nó sẽ càng ngày nó càng tệ, đúng không? Agree, disagree? For example, when you drive a car, you have to learn to think about the car and how to drive. And then later, when you drive, you don't think much about it. When driving. This is very, very chuyện rất thực tế. This is very, very practical. You go to work. Quý vị tới sở làm việc. The boss gives you an assignment and says, do this. Ông sếp ông nói là làm cái này cho tôi. You don't think about it. How are you going to work? How are you going to accomplish it? Cái gì mà ông sếp mà đưa việc mình làm, mình suy nghĩ cách làm thì sao mình làm nó bây giờ? If you don't think about it, you're going to be fired. Quý vị cứ tiếp tục không suy nghĩ nhưng mà chắc chắn là sẽ bị đuổi. Right? That's right there. So if you don't think, you suffer more. Là quý vị không suy nghĩ, chắc chắn quý vị sẽ khổ hơn nữa. Chắc chắn là khổ, chứ không phải là chỉ là khó không mà suy nghĩ làm khó thôi, mà không suy nghĩ sẽ là khổ. So my point is if you think about it, it's difficulty maybe, but you don't think about it, it's real suffering now. You'll be fired. Không suy nghĩ là khó, nhưng điều không suy nghĩ sẽ là khổ. So which one are you going to choose? Think with the right way, at least. And when you think, you have to action or have to. Quý vị thấy không? Quý vị thấy dễ sợ. Giảng pháp cái đâu, cái nói mấy giảng pháp toàn nói là chuyện danh từ trên trời dưới đất, nói chuyện xa vời không nè. When you speak the Dharma, you only hear about all these big names, eye consciousness, ear consciousness. There's no one talks about what is real, cái vấn đề chính của mình, cái khổ phải là cái khó, nó thực tế lắm. It's part of our daily life. Im đi.
If you have problem, then you have So Kim Điền is very wise. Kim Điền is so wise. Kim Điền is so wise again. Instead of asking me a hard question, which she's not allowed to, exceeding her quota, she gives us a wise answer, a smart answer. Cô Kim Điền thấy mà hỏi thì cô nán bấn thì một lần thứ nhì thì sẽ phạm tội. Thành ra cô trả lời nán trả lời, gọi là trả lời nó khó. Cô nói sao con? Lúc mình when you need to think, you must think. Otherwise, you don't think about it. Yeah. So, nghĩa là sao? I don't know, thầy cũng không biết luôn nữa. Cái khó tại sao nó tạo cái khó? Why is the thinking causes difficulties? You may be solving the problem, you're creating difficulties for yourself. Mình dù quý vị suy nghĩ, quý vị may có thể đang giải quyết cái vấn đề, nhưng để quý vị đang tạo khó khăn cho mình. How is that? Tại sao như vậy? I'm proving for you. Thầy chứng minh cho quý vị biết tại sao ông boss, I'm proving you in the context of some of your boss give you an assignment. Thầy nói thầy giữ cái phạm vi là người sếp đưa quý vị một cái project, một công việc làm, ok? Mà quý vị không suy nghĩ sẽ bị đuổi. The boss give you an assignment, if you don't think about it, you'll be fired. Chắc chắn sẽ bị đuổi, ok? Là khổ dễ sợ. So Kim Điền is smart. She says, I think about it when I must. Ok, cô Kim Điền nói là rất khôn. Cô nói là thôi bây giờ thay vì mình đuổi, mình suy nghĩ, mình làm, mình kiếm cái biện pháp để giải quyết nó đi. Ok. Rồi lúc mình làm xong mình không nghĩ nữa. Ok. And then when I after I solve it, I don't think about it anymore. Ok. And my answer is you still have problem. Quý vị vẫn vì khó khăn như thường. Tại sao như vậy? The proof, bằng chứng như vậy này. It never happened to you. Quý vị chưa bao giờ xảy ra hả? Thầy tới làm việc hoài mỗi ngày. I used to work myself, so I know it creates difficulty. Thầy biết cái kinh nghiệm quá khứ thầy lúc trước thầy đi làm việc, thầy biết là chắc chắn sẽ có khó khăn. I know that every time I think a way to solve a problem, I create problems for myself. Thầy chứng minh quý vị biết là có cái kinh nghiệm cá nhân của thầy đó. Là khi quý vị suy nghĩ để mà giải quyết một vấn đề, ông sếp mình cho nó, công tác nó, thì chắc chắn quý vị đang tạo ra khó khăn cho mình. Tại sao như vậy? Why is that? Because after you fix a problem, guess what happens? He gives you another problem. Right? It doesn't stop there. Thì thầy nói chứng minh rằng á, sau khi cái việc giải quyết cái việc này á, chắc chắn ông boss sẽ trở lại cho việc công việc khác. Tức là cái giải quyết công việc này, cái này nó tạo khó khăn cho mình. See? Tiến bộ đó có nghĩa là không có khó khăn. So Xin Chang said, difficulty helps you improve. I said improvement doesn't mean that you don't have difficulties. Agree, disagree? Quý vị thấy nó tế nhị vậy? So you see the subtlety? No? Suy nghĩ, khi quý vị suy nghĩ tự động nó tạo ra khó khăn, thì quý vị nói gì nói chắc chắn là suy nghĩ nó tạo khó khăn. I'm just prove to you that every time you think, you create difficulty for yourself. Mình nói một cách tổng quát, you generalize, you extrapolate, you can say that, okay, mình có thể nói một cách tổng quát, mỗi lần quý vị suy nghĩ đang tạo cái khó khăn cho mình. Yes or no? Kim Điền disagrees.
Kim Điền says she's always a contrarian. Cái cô Kim Điền khi nào còn làm khó làm dễ thầy. She says that I go to work. Of course, after I fix one problem, I have to fix the next one. That's part of it. Okay? That's normal. Right? That's how I get paid. Cái công việc mình làm phải như vậy. Cái như vậy nè, we can argue until the end of time. Mình có thể cãi, nó qua có lại hoài. Thầy với cô Kim Điền có thể cãi lộn với nhau, ok? Cho tới khi mà hết cái tuổi cuộc đời của thầy thôi, chưa chắc là đồng ý. We will disagree, ok? All the time. But here's what I mean. Ý nghĩa là như vậy. Tại vì hết thì giờ I'm running out of time, ok? It's 2:30 already. We're supposed to end the lecture right now. Để phải chấm dứt tuần sau lần sau mình sẽ bàn tiếp về cái tấm 69 để thầy nói đại khái với quý vị nghe như vậy nè, ok? Cái vấn đề chính là nếu quý vị đừng có dùng cái tâm quý vị mà suy nghĩ đó, ok? Thì quý vị sẽ không tạo cái sự khó khăn như mình. Dùng cái trí huệ mà giải quyết đó, thì không tạo khó khăn. Nó khác biệt chừng đó thôi. If you use a conscious mind to solve it, to think about it, then you create difficulties for yourself. If you use your wisdom to think about it, then it's no difficulty. That's what it means. Quý vị thấy sự khác biệt như vậy, tôi nói rõ ràng cho quý vị nghe. Dùng cái tâm suy nghĩ quý vị để mà suy nghĩ đó, thì quý vị đang tạo khó khăn. Quý vị dùng cái trí huệ của quý vị mà suy nghĩ đó, thì không tạo khó khăn. Chừng đó thôi, ý nghĩa là chừng đó thôi. Will you think about it? Last chance of the year, năm cuối cùng thầy nhắc mà cái vị chừng đó thôi. Sang năm con dê mình bàn thêm. So think about it. Next year of the goat, come back and ask me. Okay. And you all remember Kim Điền, only one hard question. Cái thầy nhắc Kim Điền chỉ có một câu hỏi một lần khó khăn thôi, một lần một bữa thôi. Okay. Let's stand up. Okay. Say goodbye to the old year and then do a transference of the rebirth transference. That's right. Argue with me. Okay. My disciple says that may ask, why? You know, typical Americans, young people, they always ask, why? They want to know. They want me to tell them. My master just told me what to do, okay? That's it. And so he told me to teach. And then so I decided after 2 weeks to teach. Why? Because I believed him. My first reaction is no. Okay? I didn't argue with him either. I told him what I thought. No. But 2 weeks later, I said, no, you know, he did things for a reason. So I should teach. So I decided to teach both Chan and Pure Land because no one was doing it. Chan because we excel at Chan. The Weiyang lineage really is very, very good at Chan. We are, especially Master Xunhua, has this Chan training technique is very, very advanced. And then I looked out in that the 6th patriarch also taught me, personally demonstrated how to teach, the brutality of teaching. We have a professor here with her children. I bet you that she would never dare teach her students with brutality. Okay, in Chan teaching at times has to be very brutal. So that's what we do. Weiyang Chan is, at times we're very brutal. Well, for beginners, we're nice. But later, as you climb up and you take a beating, that's when you beat you up. Anyway,
And then I also taught Pure Land because no one really understands Pure Land, I found. And let alone people who can understand both Chan and Pure Land. So we thought we'd be different. We bring something new to the table where we teach Chan and Pure Land. Okay? Chan, with the Wei Yang training, a lot of people improve quicker. Many of you, the last 16 years, have become enlightened. New ones are improving very quickly, a lot faster than Vicky here today. She started, and she is a very slow climb for her. Yes? Huh? But, each person's different. And then the Pure Land. Pure Land is a very special thing, actually. I find Pure Land to be very fascinating, very wonderful. Why is that? It's because in Buddhism, we study Buddhism, we practice Buddhism in order to try to get out of the wheel of reincarnation. We've been cycling through this reincarnation thing here, lifetime after lifetime after lifetime. Some of my disciples, like the policewoman in Chicago. I like to say Chicago, but she doesn't live in Chicago. It's somewhere a little bit further away. But Illinois for sure, half an hour away from Chicago. She says, in a prior life, what is it? She's connected with our kitchen manager. Yeah, Xian Tong. What's the rumor? Please remind us. Did maybe Go Yin knows? You know what the rumor is? Xian Tong and Emily were like sisters, I think. Huh? Yeah. Please tell us. Two. I don't know about the detail, but yeah, they are the sisters. They're both sisters. Yeah. And Wantek Sunim, what happened to him? Wantek Sunim back there used to be what? They connected Wantek Sunim too. Did you know that part? I didn't hear about that. Oh, you didn't know that part. Someone who knows that part. Xian Shun, she knows everything. Tell us, number 9. What's their story among those 3 people? Huh? There was one Fochi, I think the last Fochi that Emily was here. And I think one text's name was the Weino. Yeah. And Emily, for some reason, just kept I'm not exactly sure, but I think she kept getting images like he like anger or something like that. And later she told me that he was a warrior and he was very cold and he killed her. So in a prior life, that monk right there behind you was a warrior and he killed a lot of people. Now he's no longer a warrior, but he's still cold. She said he's not as cold as he used to be. He's actually very nice, and she's a little disappointed. I see. So that's how they connected. That monk here killed Emily. Now Emily is here. We're not sure why. And she's a policewoman. 2 people. She's good with guns. She carries a gun to work. Wantek Suni, huh? She said 2 people from the heavens pushed her down, and so she was reborn. Here, and she wants to go back up because someone got the blame for her. Took the blame for her. Took what? Took the blame for her. For pushing her down. No, I think someone pushed her down, and because she never returned, someone took the blame for her, and she wants to go back to clear that up.
Okay, good luck with that. And what about her connection with Xian Tong? Xian Tong was her sister in one life. And Rinpoche Xian Tong helped her garden, taught her how to garden and stuff. And one day she went out and just never returned. Is it clear? You see how Xian Shun tells stories? She tells her how she taught how to garden, and then one day she left and never returned. Which she do you think she's referring to? Rinpoche Xian Tong never returned. That's what I thought. Yeah. So that's what Xian Tong still does. You ask him, Xian Tong's mommy, Xian Tong left mommy too and never returned. She enlisted in the Navy. Just like that. Huh? You see? My point being that we gossip a lot at this temple. You probably have noticed. And what about Francis? What's the relationship? Francis is her sister in this life. And growing up, Francis followed her everywhere. And Francis recently told me she wants to die wherever Rinpoche Xian Tong is buried. She wants to be buried with her. Okay. Okay, now you heard it all here at Wei Mountain Temple. So the point here, you may not believe in all these stories and about Wantek being a violent warrior and bloodthirsty person. Look at him; it's kind of hard to tell, huh? But we cycle through this wheel of reincarnation. We die, we're born, we die, and then we're born again, a different body. Okay, and quite a few of our people have such knowledge, what we call knowledge of past lives. Okay, it's quite commonplace in our temples. And so that's why we keep on being born somewhere, then live our lives and die and be born again and be born again, be born again. I don't remember my brothers and sisters and so forth, but I know I was born, I was once, geez, don't take this wrong, okay? I was once an emperor. And it makes sense because typically most monks and nuns who were emperors, it takes a lot of blessings to become monks and nuns, you know that? And in the old days, the senior monks were teachers of the emperors. And you see, it makes sense because in order to teach an emperor, you have to know how to be an emperor, and therefore it's not surprising at all. They used to be emperors themselves. You see? So anyway, more gossiping, if you will. Okay? And so that's all I remember. All the bad stuff I don't remember. I just remember being an emperor, driving around probably in a red coach. Of course, what else? Well, anyway, so this nonsense here. Sometimes we're born in a good thing and a good life, and next time we're born in a bad life, and so forth and so forth. We cycle through. It's no control whatsoever. So that's why the Buddha came and said, you better be aware of this. It's very dangerous because you've been doing it for so long that you get used to it. Okay? You're born here in this world because you don't mind suffering at all. Get used to suffering. You can endure suffering. So that's why he says, I'm here to teach you. Either to become enlightened, and then will end your revolving in the wheel of reincarnation, will end
the birth and death. Or you can go, the other option is go to the Pure Land. Not any Pure Land, because the universe is populated by two kinds of galaxies or worlds. We call it worlds. Okay? A world that's pure and a world that's impure. Impure world is where we are right now. This galaxy here was founded by Shakyamuni Buddha, and he created this world here. When you become a Buddha, you create a world yourself so that you can bring people that you owe to your world to repay your debts to them by saving them. Is that clear? This is what happens in Buddhism, okay? You become a Buddha, so now you have your own world where you can now bring all the people, your creditors, to your world, and so that you can help guide them to become a Buddha themselves, okay, or God if they wish, okay, whatever, okay, whatever you wish, we'll help you. Yeah. And so that's impure. It's called impure because it is full of greed. Everyone who's born here has the three poisons: greed, anger, and stupidity. Okay? And because of your three poisons, you suffer. Okay? And that's why this world is impure. Whereas the other kind of galaxies or worlds are the pure worlds, where there's no suffering whatsoever. Okay? It's no, because of greed, anger, stupidity in this world here, we have the three destinies, evil destinies, the hells, the hungry ghosts, and the animal realms. That's where a lot of suffering. So in Buddhism, if you learn Buddhism, the first thing we teach you is avoid falling to the three lower realms. Okay? It's very important. Once you fall to the three lower realms, it takes forever for you to get out. Forever, practically. It's a lot of suffering. Think about it. Okay? If you want to have an idea what the hell is like, I've been to prison a few times. Not the way you think. Jesus, such a low opinion of me. And I was there for a few times visiting someone, and the suffering there is incredible. I walked in and said, whoa, I thought I was suffering with my depression or by being bipolar, extreme bipolar. I thought I was suffering until I walked into the prison. I said, wow, this is suffering, folks. Okay? It's so much suffering there. Okay? And the hells are a lot worse. Infinitely worse than life in a prison here. You find out. I know you don't believe me. I found out myself. I went to the hells myself. I'm pretty sure. I did. Okay? One life you're an emperor, next life you fall to the hell. That's typical here in the Sahara world. We have zero control over where we're going to go next. Zero. Unless you cultivate, you have no control whatsoever. Okay? Yeah. And so the pure world are the world that's, you have no hells, no ghost realms, no animal realms. That's why you will not have to worry about those types of sufferings. There's no sufferings whatsoever. And that's why it's so desirable. That world there is many of them in the universe. In what we call in Buddhism is called Dharma realm. Dharma realm is a jargon for universe. Okay, so Dharma realm has two types of worlds. Pure, we call it land. Pure land or impure land. There are,
mixed up, all jumbled up. Okay? And if you study the Avatamsaka Sutra, you learn more about it in one of those chapters. Okay? Avatamsaka Sutra is the top-notch Buddhist sutra that explains you more, tells you more about the nature and the composition of the universe. So this afternoon, okay, we'll be lecturing on the first chapter. Okay. Anyway, so you go to the impure world, in particular, this impure world. I'm going to go to this Pure Land. The best one that's most suitable for us is the Western Bliss Pure Land, Amitabha Buddha. This Buddha to my right here, behind me. Left is Medicine Master Buddha. He's also have a Pure Land himself, and Amitabha Buddha. Okay, now for us, residents of the Saha world, it's easiest to go to his Pure Land. Okay, because he created his Pure Land in order to make it easier for people like us to go there, living beings like us, whether you're an animal, whether you're a ghost, you still have a chance to go there yourself. All right? Let alone us living beings, human beings, or gods, or sewers, or so forth. Okay. Now, Amitabha Buddha, Pure Land is the easiest to go there for us, and that's why we advise all of our followers to go to the Pure Land. Try to go to the Pure Land. Okay, once you go there, you're born there, then in one lifetime you become a Buddha and you will never suffer again. If you go there, you'll never suffer again. That's why it's so wonderful. It's the best thing that could happen to you. It's the best thing that could happen to your loved ones. Okay, that's what the Buddha taught. Okay, so this Pure Land thing we're doing is to help you, to remind you, it's such a great place. So, by all means, when you practice Pure Land, don't miss this chance again. Make sure you go there at the end of this lifetime. Okay, I hope to see you there. Okay, at the end of this lifetime. Okay, so that's what to us American Pure Land is about, making sure that we maximize our chance to go there and don't fool around here. Don't get out of this wheel reincarnation. It's a lot more suffering you want to that you can cope with. Okay, when you go to the Pure Land, it's called Anyang. Okay, in Chinese, so the Western Bliss Pure Land is what is known. Another name is known for Western Bliss is because it's to the west in the universe. This is our Saha world here. It's to the west of Saha world. It's about 10 billion galaxies away. It's pretty far. So that's why the only way to get there is via Amitabha Buddha's power. That's it. No one else can help you. Okay? So that's why the Pure Land Dharma door is the door that we practice, and so that at the end of your life, hopefully we can ask Amitabha Buddha to come and help bring you back to his Pure Land. Is that clear? Okay? And once you're there, you're born there instantaneously in a lotus flower, and you will never experience suffering again, and become a Buddha in one lifetime. So that's why, and it's very blissful there. So now, that's why it's called Western Bliss Pure Land. Okay. The other name is known as Anyang. Okay, An is Chinese people.
on. Yeah, okay, person in the back. Peace and safety. Peace and safety. Why you have to steal all my thunder? Okay, safety. I'll talk about safety first. Okay, safety because you will be safe. You don't have to worry about falling anymore to the 3 lower realms. Okay? In the Saha world here, if you stay here, the chances of you falling after this lifetime are very, very high. Particularly, you find people like me down there in the hells. Most monks and nuns fall to the hells. They don't talk about it. We don't talk about it, but it's the truth. Okay? Monks and nuns fall to the hells. Why is that? It's because we all create so many offenses. Okay? We do a lot of evil things. And in particular, you only have 5 precepts. When you violate them, your chances of falling are pretty good. Okay? I have 250 precepts. The girls there, they have 340 precepts. So who do you think is going to fall easier for them to fall? Huh? The girls, and then the boys, and then you. So that's why the hells are heavily populated by monks and nuns. It's a fact. Okay? Yeah. So the chances of falling here in the Saha world are so high. It's not safe at all. Okay, so that's why the Western Bliss Pure Land is called An, is because it's safe. You have no more hells to worry about. You have no more fears to regress, to fall back. Here, bodhisattvas who are enlightened, I notice they regress too. Oh, excuse me. That's cruel. People regress here. The only people who don't regress are Buddhas. But when you go to Western Bliss Pure Land, you don't regress ever. Okay? So that's why it's safe. Okay? You will not fall, you will not regress. Is that clear? Okay. What about, that's An? An is safety and peace. Bình an, peaceful. So peace is because it's very peaceful there. Okay, no ghosts, no troublemakers there. Everyone is well behaved. All right, no kids, I don't think. Kids don't behave, do they? Huh? All right. Yeah. Is that clear? So Bình an is safety and what was that again? And peace. Yang. Yang is what? Chinese people. Vietnamese people. What's that? Yeah? Yang means to raise. To raise, like raise your children. Yang, yang da. So you raise, your boys understand Chinese only, right? Then you speak Chinese to them, right? Okay. So you raise them so that you help them grow up, help them reach maturity. Okay, that's yang. Why is Western Bliss Pure Land called yang? It's because the Buddha personally raises you.
Okay? Until you grow up. What is growing up in a Pure Land? You become enlightened. That's growing. That's adults. Okay? Below that, you consider a baby. All right? So that's why yang is, he raises us. He acts like our father, and he raises us until we grow up. Isn't that cool? He watches over us like our parents and loves us. I think. I'm not a Buddha, so I don't know how Buddhas love, okay? Don't ask me. Okay? So, but he will raise us until we grow up and we become adults, that is enlightened, okay? 4th stage Arhat or higher, okay? And the other meaning of yang is you can tell when Xian is being attacked by the depression ghost, okay, is when her lips go like this. I can't do that because I'm not depressed. I'm not as depressed as she is anymore. You know, Xian, you notice that? That's depression. She being, the depression ghost got her. That's why. I look at her. Okay, so yang is to care. Okay, so he raises you until you become mature, become enlightened, then he cares for you until you become a Buddha. Bodhisattvas too, enlightened people too, need caring, need to be cared for. Did you know that? You think you become enlightened, that's it? You retire or something? No! You become enlightened and the Buddha now has to take care of you because no one else can. That's the message. After you become enlightened, the Buddhas pay attention to you. Those are my elder children. Now I need to take care of them. Yeah, you bet. Isn't it cool? If you become enlightened, let me repeat, the Buddhas will take care of you. Now everyone wants to become enlightened. Forget about full lotus, okay? Let's go for enlightenment. Okay, so in the Western Bliss Pure Land, you go there. He will teach you, he teaches you, raises you until you become mature, you become enlightened, and then he takes care of you until you become a Buddha. Yeah, cool? You're all taken care of. All right? So that's why it's highly desirable. It's the best thing that could happen to anyone. Best thing could happen to the people you love. Okay? That's why we practice Chan Pure Land. For those are the reasons. Any questions? Yes, sir. 3. If one comes back from the Pure Land to save loved ones, is not the danger to retrogress? I'm sorry? If one comes back from the Pure Land, is sent to the earth again from Amitabha Buddha, by Amitabha Buddha, is not the danger to retrogress again? It's not dangerous to what? To retrogress, to regress. Retrograde. Regress. There's no retrograde. The nature of Western Bliss Pure Land is that no one regresses anymore. Contrary to here, we regress.
I saw my Shishiho disciples regress like crazy. It's pitiful. Enlightened people regressing, what a pity. That's the nature of our world, okay? It's very dangerous. You never save for a moment. All right? Yes, sir, 4. Master, when you say regress, you mean that they get caught up in the 3 poisons? No, regress means that we measure your status, your stature in the universe is based on your samadhi level. You right now, what are you? Some sort of engineer? I'm an IT manager. What? IT manager. So some sort of manager. Okay? IT manager. IT. Yeah, I know IT. No. I'm not that dumb. I just look dumb. Okay? So in our society, he's a manager. So he's sort of like a, important man. Okay? It means nothing to the real status in the universe. In the human realm, in our society, you are someone who has stature, okay? But in the universe, it's based on not your title, based on your samadhi power. So you go by 0 samadhi to 1st dhyana, 2nd dhyana, 3rd dhyana, 4th dhyana. So for example, when the Buddha speaks sutras, the Bodhisattva would come and listen to it like you. They would sit around like this, okay? And you know what? Only the big shots get to sit in front, okay? The smaller bodhisattvas sit all the way back there. Because of their stature is too low, they cannot sit in front. And the gods are standing room only. Way out there. So, yes, this is a hierarchical world based on status. Okay? So, when we talk about regression, okay, in cultivation, regression is you go from one samadhi level, high level, to low level, to lower level, to lower level. Meaning that, did you know that, for example, when you, as an IT manager, okay, you get to see the president. He has higher status than you, yes? Therefore, you have to be respectful towards him, yes? Same thing, in our world, if you meet someone of higher status, for example, you meet a bodhisattva. What do? We bow to them. That's how we pay our respects. Because they're higher status than us. And when we do that, we create blessings for ourselves. Similarly, when you're polite and respectful to the president, he can bestow favors upon you. Make sure you're not laid off in this round. That's what happens. So regression is that when your offenses, that the offenses you create are so heavy, they pull you down, and they pull you down, and they pull you down. That's why. This is why if we create so many offenses as monks, like we get pulled down one rung after another until we fall to the hells. It's not as glamorous as you think. It only looks like nice right now, but at the end of life, it's not, something to look forward to. This is why, all I care for is maybe a red car, enjoy myself until... Never mind. Okay, so that's regression. Thank you, Master. You're welcome.
Anyone else? No? Okay, then we take a break. And let's come back in 5 minutes and do the lunch offering. Thank you, everyone.